Okay, cool. So Sarah, right? Nice to meet you, Sarah. Tame. Yeah. Tame. Thank you, Tame. You too. Yeah. Thanks. So I've met Sophia before, but I haven't met Nick's dad before. Yep. Nghĩa là chị bảo là chị gặp mẹ rồi chị gặp ba lần trước đúng không? Yep. The dad of Nick not yet. Người ba của Nick là lần đầu tiên đến đây. Bé tên là Nick hả chị? Tên là gì ạ? Nick. Yeah. Okay. Sorry, I just wanted to ask the student's name. Oh, okay. Yeah. Awesome. So Sophia, have you got any questions at all about how Nick's going at school? Anh chị có muốn hỏi gì cô giáo về những cái học hành các thứ của trường của cháu mà của cháu Nick ạ? Có hỏi là coi Nick trong lớp nó học như thế nào, nó quen được chưa, nó hiểu bài của cô nói không, hết không, làm bài có được không? Oh yeah, so mom wants to know almost everything about how Nick's doing at school. Does he understand what you teach him at school? Does he do his task? Everything. Yeah, okay, so I've got some notes, and I know that Sophia wanted to talk about Nick's hearing, so we'll talk about Nick, and then we'll talk about his hearing at the end. Bây giờ mình sẽ nói chuyện về học hành của cháu, xong một tí nữa mình sẽ nói về cái thính lực của cháu nhé. Yep. Có được không chị? Ok. Được em. Alo. Dạ được chị. Okay. Yeah, okay. Cool. All right, so when Nick comes into class, he's really energetic, and I believe that he always tries his best with his learning. So he's trying as hard as he can. Khi mà Nick đến lớp học thì chị bé lúc nào cũng tràn đầy năng lượng ấy. Lúc nào theo cô giáo thấy lúc nào bé cũng luôn cố hết sức để làm những cái việc mà bé cần làm ấy ạ. Mà bé có theo kịp không? Bé có theo kịp không em? Is he catching up with other friends or other classmates? Like socially or at level. So with Nick's maths, is where all the other children are. Like, so he's where we would expect him to be with maths. He's quite strong. Like, I would say he's doing really well with maths, and he's definitely not behind. And I don't think that the language is a barrier for maths. Về môn toán ấy thì bé đang ở cái đúng mức tiêu chuẩn của trường đưa ra ấy. Bé học rất là tốt và đảm bảo là đặc biệt là bé không có bị sau các bạn đâu, nghĩa là đuổi kịp toàn bộ chương trình luôn ấy. Và ngôn ngữ ấy thì cũng không ảnh hưởng gì đến học toán của bé. Bé hiểu các khái niệm toán và các thứ bé hiểu hết chứ không có bị ảnh hưởng gì đến ngôn ngữ cả. Em cái tại ý là chị muốn hỏi là cái chương trình học trong đây á, chị không có biết, về nhà chị không có biết bé học cái gì hết, mình có cách nào để theo dõi thì bé nó học như thế nào không em? So mom just want to ask how she can monitor or how she can know what she is, what level he's up to, because with the school curriculum she not know of, so she doesn't know what level he's up to, what he's been teaching been taught in school. Yeah. So mom just want to have a way to see this. Yeah. Yep. And I don't have an answer at the moment. I'll make a note of that, and I can send home some examples of his work, because of COVID, we didn't do normal school reports, so we haven't done any formal reports. So there'll be one at the end of next term. But between now and then, we do lots of school-wide assessments. So, nghĩa là bây giờ thì không có câu trả lời chính xác chị làm sao để theo dõi học hành của cháu, tại vì là bởi vì dịch cái chị thành ra là họ không có bản báo cáo quy chuẩn như người họ thường làm khi mà không có dịch cái chị. Thành ra vì bây giờ có dịch này họ nhà trường chỉ làm những cái thẩm định ở tại trường thôi ấy, chứ không có làm bản báo cáo như là ngày trước cái dịch họ thì họ làm. Nhưng mà để trả lời câu hỏi của chị thì họ bằng cách là họ gửi cho chị về nhà những cái bài tập mà bé làm ở lớp ấy, để chị xem là bé làm như thế nào. Còn cái báo cáo mà tổng quát giống như ngày trước thì bây giờ họ đang chưa có ấy chị. Ủa bên đây nó có sách giáo khoa giống Việt Nam mình không em?
để mình biết mình So thêm. here she just wanna ask if you have some kind of textbook or workbook like standard that you follow some certain curriculum. Okay, so I can. It will be in English though, but I can. There's a website with all the Victorian curriculum, and I can print it off and send it home with Nick. I can use the translator that we use for the email for the newsletter. If you wanted to have a look at that. Nghĩa là bên này thì họ có một cái hệ thống giáo dục chung của bang Victoria ấy chị. Khi mà chị lên cái trang web thì chị có thể download hay là chị có thể download về những cái mẫu mà theo cái chương trình gọi là giáo trình ấy, học tập của tiểu bang Victoria, chị có thể xem. Thì chị có thể dùng cái phần mềm để dịch ra xem là cái nội dung bài giảng thế nào. Nhưng mà nói chung các trường ở bên này thì đều theo một cái gọi là cái barem hay là một cái form nhất định của cái chương trình giáo dục của tiểu bang đưa ra như vậy thôi. Chị hiểu rồi. Chứ không phải sách giáo khoa như Việt Nam, chị hiểu không? Chị hiểu rồi. Alo, chị ở đó không ạ? Anh chị đó không ạ? Có, chị hiểu rồi em. Dạ vâng, nếu mà tại vì em không nhìn thấy mặt chị ấy, thì khi mà em nói xong chị có thể nói có hoặc không, hoặc gì đó chị biết là chị nghe thấy em nói, không tưởng em không nói chị không nghe thấy nhá. Em biết rồi. Thôi cảm ơn chị. Yeah, so I just tell them if when I say something, if they can hear, just say yes or no, so I know that they listen to me, because I can't see the face, I can't see their body language or face expression, you know. Yeah, because I can see all three of you. I only see you right now, so that's why. Yeah, okay, and I don't know how to fix that. Sorry. Yeah, me. Neither do I. That is cool. Yeah. So what do they think about that? Thì anh chị thấy sao về cách dạy bên này ạ? Anh chị thấy như vậy được không, hay là vẫn có thắc mắc gì ạ? Thì ý là chị thấy là bé nó học thì ok, bé nó nói là bé tiếp thu được, nhưng mà tại vì chị không có biết là bé học như thế nào, học cái gì trên trường chị không biết, nên là mà nghe bé nói là bé học được, nhưng mà mình không biết là bé học cái gì rồi á, không biết gì hết nên muốn hỏi. Yeah, so because in Vietnam it's a bit different. They have like standard textbook and yeah, so we don't do that. So yeah, they follow that. That's why she doesn't know if she can have something to check on his progress. Yeah, and because we don't do homework or anything as well. So we're doing the home reading, which Nick is winning. So we're having a little competition in the classroom, and Nick has read every single night all year. So that's amazing, and we're seeing that growth in his reading at school as well. So when Nick came in last year, he was reading, but he couldn't understand what he was reading. But we have to remember he's reading it in English, and then he's potentially in his mind he's translating it and then thinking about it. There's lots of processes going on. But this year he's had really good growth in his comprehension. So he's definitely, when he's reading in English, he can understand what he's reading, and he can, if he's reading a story about a boy and it doesn't talk about his feelings, but he can comprehend or understand how the boy's feeling without it saying. So he can definitely, he's definitely comprehending. And I believe that with his attitude, because he's so positive, that will just keep improving. Nghĩa là cái bên này họ không có một cái giáo trình cụ thể như Việt Nam chị ạ. Họ dạy theo cái tiêu chuẩn của tiểu bang, thì có mỗi trường có cách dạy khác nhau, biết theo cái barem nó khác theo thôi. Hơn nữa là họ cũng không quay tập về nhà cho bé chị. Ở trường họ có cái buổi gọi là buổi thi đọc á, thì Nick đã đọc tất cả một cái quyển sách đó luôn, thậm chí cho cả một năm học luôn ấy, là bé đọc hết ấy. Cho nên là khi mình nhớ lại năm ngoái thì bé đi học ấy, hầu như bé không có hiểu nhiều ấy, khả năng hiểu của bé rất là ít ấy, nhưng mà từ năm ngoái đến nay thì bé tiến bộ rất là nhiều luôn ấy, khả năng đọc hiểu bé rất là tốt. Nếu mà bé nói gì hầu như bé hiểu hết, đọc gì bé hiểu hết ấy. Ví dụ như đọc một cuốn sách về một cậu bé đi chẳng hạn nhé, thì bé phải đọc hết cái nội dung của sách đó, hiểu hết nội dung sách đó về cái gì. Tuy bé không nói cho người ta biết là cái cảm xúc của bé thế nào khi đọc sách, nhưng mà bé phải nói rõ ràng nội dung sách về cái gì.
Năm ngoái khi mà mới tới thì bé luôn luôn phải một cái quá trình dịch từ tiếng Anh về cái gì đó ấy. Thế là nó chậm đúng không? Năm nay là bé có thể tự hiểu luôn thẳng trực tiếp Anh sang Anh luôn ấy. Như vậy là bé tiến bộ rất là nhiều nên không có vấn đề gì trong học tay của bé hết. Hơn nữa là bé rất là người bé rất là tích cực ấy, cái thái độ học hành và rất là tốt, cho nên là bé sẽ chỉ có thể tiến bộ hơn mà thôi, theo cô giáo nghĩ như vậy. Chị biết rồi. Cảm ơn cô chắc là nhờ cô, tại vì theo quen với cô rồi chắc là nên là cô hiểu, với lại nó nghe nó hiểu được cô, cũng cảm ơn cô nhiều. Thanks for the feedback. It's really helpful. Yeah, awesome. And yeah, as I said, he's all like he's trying. He's always putting in 100%. He is, I think, socially he's fitting in well within the classroom with his friends. And when we're eating or when he's playing, he's always got someone around him. Like he's not on his own. And when we pair the children up, he will work with anybody. Bé như mình có cái hay là bé rất là biết biết nỗ lực ấy, 100% lúc nào cũng bỏ 100% sức cái sự nỗ lực của mình trong mọi thứ ấy. Về mặt giao tiếp xã hội của bé rất là tốt, bé hòa nhập rất là tốt, cũng như là trong lúc ăn hay lúc chơi lúc nào bé cũng một người bạn nào đó với mình ấy, hoặc là một vài bạn với mình ấy, chứ bé không bao giờ một mình cả. Và khi mà họ làm việc theo nhóm ấy thì bé có thể làm việc hay là cùng với bất cứ bạn nào, chứ không phải là chỉ bạn này bạn kia bạn mới chịu làm. Anh chị hiểu chưa ạ? Dạ rồi. Chị biết rồi. Hỏi gì nữa? Còn gì nữa không em? Dạ vậy thôi ạ. Có nghĩa là Em hỏi khuyết điểm của Nick đi. nó có cái gì mà không hay không em? Khuyết điểm Cái gì mà bé không tốt. Okay. So anything that he needs to work on, anything that he needs to be improved. No, he's doing really well. And so with Nick's writing, we do a lot of writing at school, and I think he probably finds writing the hardest. So often I let Nick, so we'll look at a picture and we'll brainstorm ideas, but sometimes Nick will be a bit like stuck. But I'll just say to him, and I'm okay if he writes down his ideas in Vietnamese, and because it just comes a bit more easier for him, and then he can translate that back out loud. And that might sound a bit weird, but I think that we have to, do what he is more comfortable with as well. And so he's still using English for writing, but he's also still using Vietnamese as well. Okay. Nói chung là bé của mình hầu như không có gì là điểm yếu của bé hết. Bé học hành thì thứ nói chung là đều ổn hết ấy. Chỉ có cái môn viết ấy, là cái môn mà có thể bé thấy là môn khó nhất cho bé như mình á. Bởi vì là thường ấy thì là khi mà cô giáo cho bé học ở trường học bé viết rất là nhiều, thì cô giáo cho một cái bức hình hay một cái gì đó để bé nhìn, xong bé động não xem bé viết về cái gì về cái đó, đúng không? Thì nhiều khi bé không nghĩ ra được á, là viết bé cảm thấy là bị tắc, không biết là phải làm gì á. Cho nên là cô giáo có một cách là cô giáo bảo nếu mà con nghĩ ra được thì cô nghĩ ra bằng tiếng Việt đi, xong rồi sau khi tiếng Việt nó dễ hơn mà, tại vì nó tự nhiên, nó thoải mái hơn cho bé về tiếng Việt. Xong rồi sau đó khi mà có những cái ý nghĩa đó nó hình thành rồi ấy, thì mình có thể sang tiếng Anh. Thì nghe có vẻ hơi kỳ cục tại sao lại học tiếng Anh và viết tiếng Việt như vậy, nhưng mà tại vì họ muốn khuyến khích kích thích bé để có nhiều cái ý tưởng sáng tạo ấy, thì dùng cái tính nào mình thoải mái nhất ấy, thì là sẽ có nhiều cái sáng tạo hơn ấy. Cho nên là vẫn cứ dùng một chút ít giữa Anh và Việt như vậy đó. Dạ. Rồi em hỏi cái tài hết rồi, khuyết điểm có, ưu điểm có rồi. Còn gì nữa hỏi không? cô đã muốn cô có còn muốn nói gì nữa không? Không, hỏi cái cô có muốn Nick cải thiện thêm gì không? Cô nói không, cô nói cần cái đó thôi. So I'm happy to hear this information, and she just want to know is anything that you want to tell the family so they can maybe support him at home, or can do something about it. The home reading that they're doing is really beneficial, and just to keep that going.
because that's making, I feel that that's making a big difference to him in the classroom, and he's much more confident in his reading, which is really important. Có một cái điều là cô giáo nhấn mạnh ấy là cái sách tập đọc mà bé mang về nhà để đọc ấy, thì anh chị dáng giúp cháu đọc cho nó thành thạo á, tại vì cái sách đó là sách mà sẽ giúp cho bé đọc hiểu rất là tốt trong quá trình học ở trường ấy. Thì nếu như anh chị có thể giúp bé cái đó thì là một điều rất tốt. Cái sách tập đọc nào ta? Chị không thấy. Which readers? They haven't seen any readers yet. Yeah, okay. I'll make a note. But he's reading books at home. Thế Is he để reading họ books at home? ở nhà bé có đọc sách không chị? Có cuốn truyện của nó, cuốn truyện nó mua á. Chị có mua truyện cho nó. Yes, the book that he bought from the shop. Yeah, okay. I'll get him to get some from the library. Cái sách đọc sách mà bé thường mang về ở trường, mang về nhà đọc với chị, nó bảo nhỏ thôi ấy. Để cô giáo ghi chú đó để nhắc bé mang sách về nhà đọc. Lâu rồi nó không có đem sách về, tại vì nó nói là bạn nói là chỉ đọc nó trong lớp thôi rồi trả lại, nên là nó không có đem về, nên là nó kêu chị là mua sách ngoài cho nó đọc. So he hasn't been bringing home readers for a while now because he told mom that his friend told him to finish the readers at school, and to leave the school you're not allowed to bring home. And that's why he asked mom to buy books for him to read at home. Yeah, no. So we can definitely get some books from school. So we'll do that on Monday. Yeah. Thông tin đó là không chính xác. Yeah. Không chính xác, không đúng đâu, tại vì là thường thứ hai là các bé mang sách về nhà đọc ở nhà ấy chị. Yeah. No, sorry about that. Đâu, Không hiểu sao lại có thông tin đó, nhưng mà xin lỗi, nhưng mà không hiểu sao thông tin đó trên đại loại là thứ hai là các bé mang sách về đọc đó chị. Cảm ơn. So we've noticed at school that Nick, unless you're facing Nick, he doesn't respond when you say his name. So if you're behind Nick or beside Nick, it's like he doesn't know that you're talking to him. So we're just wondering if he can have his ears tested for hearing at an audiologist. Tại vì có vấn đề nữa là ở trường ấy chị, bé nhà mình ấy, khi mà nói chuyện bé gọi tên bé Nick thì bé không nghe, trừ khi là mình gặp gọi là nhìn thẳng mặt nhau với Nick ấy, thì Nick có mới hiểu là mình nói chuyện với Nick. Còn nếu như mình đứng sau cái kêu Nick ơi là Nick không nghe thấy chị ạ. Anh ra cô giáo bảo là có nên anh chị có thể cho bé đi đến cái chuyên viên họ thính âm á, thì họ kiểm tra cái thính lực của cháu xem mà nó có bị sao không ạ? Em vẫn ở nhà vẫn bình thường. Chị không biết, nhưng mà ở nhà chị có nói thì nói chuyện rất là bình thường, không có thấy gì hết. Nhưng mà hôm bữa thì thấy cô gửi giấy về là kêu là nó kiểm tra tai, thì tại vì mấy nay chị bận nên chị chưa đi, chứ nếu mà chị nói là để hôm nay hỏi coi tại sao mà cô kêu là nó tai nó có vấn đề, thì chị hỏi là bé là con vô lớp con có nghe không, thì bạn nói là nó nói là nó nghe hết mà nhiều khi nó nói lớn, tại vì nó sợ cô không nghe, tại vì nó bị amidam ở trong họng á, cái cục amidam em biết không, amidam nó bị to, nó to lên gì nè, nên thành ra mỗi khi mà nó phát âm ra nó phải nói lớn á, tại nhiều khi nó nói nhỏ nó khó ngay chỗ cổ họng á, tại amidam hồi bé xíu là nó bị amidam to rồi, nên là thường nó nói thì nó nói hơi lớn, tại vì nhiều khi nó nói nhỏ thì thào á, cái nó khó ra phát âm ra nên nó phải nói lớn. Rồi chị không biết là chị hỏi nó là cô trong lớp thì con có nghe cô nói bình thường, nó nghe bình thường nhưng mà nó nói hơi lớn, tại nhiều khi nó sợ nó nói cô không hiểu á, nên nó nói lớn. Okay. Yeah, actually that's what mom had been wondering about the hearing test that the school suggests for parents to take him to. And actually at home, mom noticed that he's been listening very well even when he's talking soft tone, but he's still able to understand it. And actually when the family received the letter from school regarding this matter, they started questioning themselves and they asked him, did you listen well to school? I can hear everything at school, there's no problem. I don't think he speaks a bit too loud, maybe. Yeah, he does speak very loud. Because he said he explained his reason behind loud speeches because he had a last tonsils, and he just want to speak it loud so you can hear him, understand him, because he's worried that if he talk in soft tone of voice,
people can't understand what he's talking about, so that's why he always tries to speak his like loudest voice. Yeah. So we've got a learning officer at school, and she's done a screener test with an iPad app where the children wear headphones. And Nick was tested 2 times, like a week apart, and both times the results come back below, like outside of the normal range. Okay. So we thought it would be nice just to ensure that there's actually no damage, just for long term as well. Tại vì ở trường thì họ có làm một cái bài test, bài kiểm tra sàng lọc nhỏ ấy chị, thì người ta có cái phần mềm trong cái iPad ấy, xong bé mình nghe, xong bé đeo cái tai nghe vô á, xong rồi bé nghe âm thanh ấy, thì khi mà họ kiểm tra sơ qua như vậy thì cái mức nghe của bé, cái mức bé nó hơi dưới mức trung bình ấy chị. Nên nhà trường cẩn thận ấy, thì muốn kêu anh chị là đưa cháu đi khám ở tại các trung tâm mà chuyên về khám tai hay thính lực để cho nó chính xác hơn á. Về lâu dài cũng tốt, nhưng bé có vấn đề gì, có thể tai bé bị ảnh hưởng thì mình có thể điều trị, mình xử lý kịp thời ấy, thì anh chị cứ đưa cháu đi hát. Thì cái hỏi cô là cái chỗ mà cô cho số điện thoại, cái chỗ đó là cái clinic, cái đó là clinic để khám luôn, mình chỉ cần điện thoại book bác sĩ rồi mình đến là khám được hay là cái đó là So for the so mom just want to ask for the audiologist appointment. Where should she go? To the GP and they refer to the audiologist, or just come straight to the audiologist? I've got the note here again, and it's got the phone number on it. So you won't. I don't think you need a referral from the GP. Chị không cần ở cái thơ ở trên trường gửi về như là có cái số điện thoại nơi mà cho bé đến kiểm tra tai ấy, thì chị cứ gọi tới đó xong mình đặt lịch hẹn để đến khám, thôi như thế, như là không cần phải giới thiệu bác sĩ đâu, cứ đi thẳng thôi. Cái điện thoại đó mình đặt lịch là mình khám. Chị biết rồi. Chị hiểu không ạ? Hiểu. Mà chị hỏi là cái bác ý là cô nói cô thấy là bé không nghe, có nghĩa là cô đứng từ xa cô kêu Nick nó không nghe, hay là cô nói từ xa mà nó không nghe em? Mom just want to confirm when you called him that he doesn't hear you. Is that how far the distance between you and Nick Sometimes it's a long way, but sometimes it's only like 2 meters, like not very far at all. And it's like I've noticed it, but lots of other teachers have noticed it too. So there's been lots of comments. Nghĩa là không hẳn riêng cô giáo này, những cô giáo khác trong trường cũng có cùng cái suy nghĩ như vậy. Vì cái khoảng cách nhiều khi là tương đối sẽ không xa lắm đâu, đủ để nghe. Có lúc thì chỉ có 2 mét thôi là bé đã không nghe được rồi, chỉ khoảng 2 mét thôi ấy. Có thể là nhiều cô giáo để ý tới điều này chứ không phải riêng cô giáo này chị ạ. Với em hỏi giùm cô là trong lớp á, bé có tập trung học được không em? Tại vì ở Việt Nam á, mà bé nó không có tập trung được tốt á, nó hay chơi giỡn này kia đó, mà không biết ở bên đây nó có tập trung nó học được không? Có cần phải cô nói tới nó luôn nhiều lần không? Okay, thanks for the information. I just want to ask you, how about his concentration? Do you think he's okay? Because back in Vietnam, he's quite distracted and not very concentrated. Yeah, right. He does get distracted, but when he's on, like when you give him a task to do, he does do it. Yeah. But if there are boys near him being a bit silly, he'll turn and have a look at what's going on. Yeah, but he's a boy. Like, yeah. Bé cũng hơi phân tâm, nhưng mà nếu mà cho bé cái bài tập gì bé làm bắn hết. Như lúc mà bé chơi mà có các cậu bé khác xung quanh, xong bé bị phân tâm thì cũng là chuyện bình thường thôi. Các bé trai tuổi này thì thường như vậy mà. Cảm ơn cô. Thank you. Yeah, and then if I remind him that he needs to, stop worrying about what's going on and come back to his work, he's very good at coming back. Cái kiểu khi mà bé đang phân tâm chơi các bạn khác, vừa nhắc là đi làm bài đi con thì bé cũng sẽ bỏ đó đi làm bài, nghĩa là rất biết nghe lời. Yeah, he's not a naughty boy, he's a good boy. Bé không phải là bình thường, bé rất là nghe lời, rất là ngoan. Thanks so much. I
I'm really happy with everything, how everything's going. So, Nghĩa là cô giáo job at home. cô giáo hài lòng với mọi thứ, không có gì mà cô giáo phải không lo cả, nên là cũng nghĩ là anh chị ở nhà dạy con cũng rất là tốt. Kênh nói với cô là chị dẫn bé đi test, nếu mà test xong rồi chị sẽ đưa cái bản báo cáo cho cô xem, hay là cô có cần xem? Chị xin lỗi chị có thể nói lớn không chứ em không nghe rõ chị nói gì ạ? Ý là chị nói là chị sẽ đưa bé đi test, rồi sau khi test chị sẽ đưa cái bản báo cáo đó cho cô, có cần phải đưa cho cô có cần xem hay không á? Okay, so mom and dad are checking for the hearing test, and when they have results, they can send the school a report. Yeah, of course. And I'll give you the note again, and it's got the phone number on it. And Tim's a really I've used him for my own kids, but lots of children from the school go to his audiologist. Cái gọi là chuyên luyện viên gọi là Khánh Âm này làm rất tốt ấy, thì họ sẽ cho chị lại số này ấy. Cô bé trong trường là kiểu trẻ nhà chị này cũng đến nói kiểm tra, thì chị tí họ lại chị nốt ở cái giấy đó để chị xem số điện thoại nhé. Rồi. Em hỏi cô cái study leader của dành cho cha mẹ đó, nó kêu mình tạo một cái tài khoản free. Cái gì chị nói lại nghe rõ. Trong cái study leader của bé nó có study leader là nó kêu mình tạo một cái tài khoản của parent của cha mẹ free, mà vô đó rồi cho bài tập cho bé hay sao đó, nhưng mà chị không biết cách tạo, chị không biết cách. And mom want to ask about